Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kể chuyện đêm khuya trên kênh Gina kể chuyện. Dưới ánh trăng mờ ảo, những câu chuyện tình yêu ngọt ngào và đầy cảm xúc đang chờ bạn khám phá. Hôm nay, hãy cùng Gina bước vào một hành trình tình yêu đặc biệt mang tên Tình say đắm sau một đêm say. Một đêm say rượu, Từ Ấm, cô gái yêu thầm người bạn thanh mai trúc mã Trần Trạch Ngôn, đã vô tình làm bùng lên một hiểu lầm định mệnh. Chỉ trong một khoảnh khắc, cô trở thành cô dâu của người trong mộng. Nhưng liệu men rượu có dẫn họ đến hạnh phúc thực sự, hay chỉ là một giấc mơ tan biến khi Bạch Nguyệt Quang Lâm Toàn trở về? Các bạn ơi, hãy chuẩn bị một tách trà nóng, đeo tai nghe và cùng Gina khám phá câu chuyện tình yêu vừa hài hước, vừa ngọt ngào, vừa đầy sóng gió này nhé. Đừng quên nhấn like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ câu chuyện đêm khuya nào trên kênh Gina kể chuyện. Nào, chúng ta bắt đầu thôi. Chương 1, Thanh Mai Trúc Mã. Tôi là Từ Ấm, một cô gái bình thường, có chút kiêu ngạo và bướng bỉnh. Còn Trần Trạch Ngôn, cậu ấy là Bạch Nguyệt Quang mà tôi không dám với tới, dù đã ở bên nhau từ nhỏ. Cho đến một đêm say rượu, mọi thứ bỗng nhiên thay đổi, như một giấc mộng đẹp mà tôi không dám tin là thật. Tôi còn nhớ mãi hôm đó, lúc tôi tỉnh dậy, mùi rượu nồng nàn vẫn còn vương vấn trong không khí, làm đầu óc tôi quay cuồng. Đêm qua, tôi đã uống quá nhiều. Chỉ vì nghe tin Lâm Toàn, cô gái mà tôi luôn cho là Bạch Nguyệt Quang trong lòng Trần Trạch Ngôn, sắp trở về nước, tôi đã không kìm được mà tìm đến men say. Tôi không nhớ mình đã làm gì, chỉ mơ hồ biết rằng Trần Trạch Ngôn đã xuất hiện, đưa tôi về nhà. Và rồi, một sự cố ngoài ý muốn đã xảy ra, đẩy chúng tôi vào một tình huống mà tôi chưa từng tưởng tượng nổi. Sáng sớm, ánh nắng xuyên qua rèm cửa, rải những vệt sáng mỏng manh lên sàn gỗ. Tôi mơ màng mở mắt, đầu đau như búa bổ. Đang định cuộn mình ngủ tiếp, một giọng nói quen thuộc vang lên bên tai, "Tiểu Ấm, dậy đi nào." Tôi giật mình, vội bật dậy. Không phải giọng mẹ tôi, mà là giọng của dì Trần, mẹ của Trần Trạch Ngôn. Tôi hoảng loạn nhìn quanh, nhận ra mình đang ở trong phòng ngủ của cậu ấy. Trần Trạch Ngôn ngồi bên cạnh, một tay chống trán, vẻ mặt bất đắc dĩ. Hắn vội kéo chân che kín người tôi, động tác nhanh đến mức làm tôi ngượng chín mặt. "Ai u, đây là Tiểu Ấm sao?" Giọng dì Trần vang lên từ điện thoại, đầy kinh ngạc. "Hai đứa ở bên nhau từ khi nào vậy?" Tôi cứng người, mặt nóng ran. Nhìn vào màn hình, tôi mới phát hiện đó không phải cuộc gọi thoại, mà là video call. Dì Trần đang nở nụ cười danh mãnh, đôi mắt lấp lánh ý trêu ghẹo. "Hiểu lầm gì chứ? Dì thấy hết rồi mà." Dì hiểu lầm rồi." Tôi vội vàng thanh minh, cố gắng giữ giọng bình tĩnh, nhưng tim đập thình thịch như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. "Không có chuyện gì đâu hả?" Trần Trạch Ngôn bên cạnh không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn tôi, ánh mắt sâu thẳm làm tôi không dám đối diện. Dì Trần vẫn cười tươi, được rồi, tối nay hai đứa về nhà ăn cơm đi, dì chuẩn bị món ngon." Trước khi cúp máy, dì còn buông một câu đầy ẩn ý, "Tiểu tử thối này, đúng là không biết nặng nhẹ." Tôi nghe mà muốn độn thổ, cả người như bị thiêu cháy bởi sự xấu hổ. "Sao lại là video call?" Tôi quay sang Trần Trạch Ngôn, giọng đầy oán trách. Hắn nhún vai, vẻ mặt vô tội, "Lúc kéo chân cho cậu, tớ không cẩn thận bấm nhầm." Tôi rên rỉ, ôm đầu, "Thế này thì xong rồi. Mẹ cậu biết, chắc chắn ba mẹ tớ cũng sẽ biết." Lời vừa dứt, tôi nhận ra mình đã lỡ lời. Trần Trạch Ngôn đột nhiên im lặng, sắc mặt lạnh đi vài phần. Tôi co rúm người, cảm giác chột dạ dâng lên. Thật ra, người sai là tôi. Nếu không vì tôi say rượu tối qua, mọi chuyện đã không thành ra thế này. "Xin lỗi." Tôi nhỏ giọng, ánh mắt không dám nhìn hắn. "Tôi không cố ý." Trần Trạch Ngôn đã mặc xong quần áo, chỉ thở dài một tiếng. Hắn nhìn đồng hồ, giọng bình tĩnh, "Cậu chuẩn bị đi, chúng ta ăn trưa rồi lái xe về." Tôi ngơ ngác gật đầu, nhưng trong lòng lại dâng lên một cảm giác khó tả. Đột nhiên, tôi nhớ ra một chuyện, "Cậu không phải đi đón Lâm Toàn ở sân bay sao?" Giọng tôi vô tình mang theo chút ghen tuông mà chính tôi cũng không nhận ra. Trần Trạch Ngôn là người tôi thích từ lâu, nhưng trong mắt tôi, hắn luôn có một Bạch Nguyệt Quang mang tên Lâm Toàn. Tối qua, chính vì cô ấy trở về, tôi mới uống đến mất kiểm soát. Hắn nhíu mày, giọng thản nhiên, "Không sao, tớ sẽ nhắn với cô ấy một tiếng." Câu trả lời nhẹ nhàng của hắn làm tôi thoáng yên tâm, nhưng sâu trong lòng, tôi biết mình chỉ là một sự cố ngoài ý muốn. Trần Trạch Ngôn có người trong lòng, còn tôi có lẽ chỉ là một tai nạn nhỏ trong cuộc đời hắn. Buổi chiều, trước cửa nhà Trần Trạch Ngôn, tôi đứng ngoài cửa, túm chặt tay áo Trần Trạch Ngôn, giọng run run, "Chờ đã, tớ hơi sợ." Bên trong là ba mẹ hắn và ba mẹ tôi. Chuyện này có lẽ đã bị làm to rồi. Trần Trạch Ngôn liếc tôi, khóe môi cong lên một nụ cười nửa đùa nửa thật. "Dũng khí tối qua của cậu đâu rồi? Giờ lại sợ?" Tôi hít sâu một hơi, cố nhớ lại đêm qua, nhưng ký ức chỉ là những mảnh vỡ rời rạc. Tôi nhớ mình làm loạn, không chịu đi, còn cắn hắn một cái, miệng hùng hổ tuyên bố cắn chết cậu. Rồi sau đó, hắn ôm tôi, giọng cười nhẹ, "Cẩn thận, đừng ngã." Nghĩ đến đây, chân tôi như nhũn ra. Tôi trừng mắt nhìn hắn, cố che giấu sự ngượng ngùng, "Cậu đúng là không biết nặng nhẹ." Cửa đột nhiên mở ra, một đám người bên trong nhìn chúng tôi liếc mắt đưa tình, làm tôi muốn tìm lỗ chui xuống. Dì Trần cười tươi, "Ôi, tình cảm tốt thật, còn đứng ngoài cửa mà ve vãn nhau."
Tôi vội đẩy Trần Trạch Ngôn ra, nở nụ cười gượng gạo, từng bước chào hỏi mọi người. Chương 2, đối diện gia đình. Ánh đèn vàng ấm áp từ phòng ăn nhà Trần Trạch Ngôn tỏa ra, làm dịu đi không khí căng thẳng trong lòng tôi. Bàn ăn được bày biện tươm tất, mùi thơm của thịt kho tàu và canh cá chép bốc lên nghi ngút, nhưng tôi chẳng thể tập trung vào món ăn. Đôi đũa trong tay tôi khẽ run, như thể đang cố gắng giữ lấy chút bình tĩnh trước ánh mắt của 4 vị phụ huynh đang ngồi đối diện. Mẹ tôi, với nụ cười hiền hậu nhưng không giấu được sự tò mò, lên tiếng phá vỡ sự im lặng. Tiểu Ấm, Trạch Ngôn, hai đứa kể xem, chuyện này rốt cuộc là thế nào? Tôi cắn môi, liếc sang Trần Trạch Ngôn. Hắn ngồi thẳng, đôi tay đặt gọn trên bàn, dáng vẻ ung dung như chẳng có gì phải lo lắng. Nhưng tôi biết, đằng sau vẻ ngoài bình thản ấy, hắn cũng đang cân nhắc từng lời nói. Là một tai nạn nhỏ, tôi đáp, cố gắng giữ giọng nhẹ nhàng. Hôm qua con uống hơi nhiều, nên mới xảy ra chuyện. Ba tôi hắng giọng, ánh mắt sắc bén như muốn xuyên thủng Trần Trạch Ngôn. Tai nạn nhỏ? Tiểu tử này, cậu làm gì con gái tôi mà gọi là tai nạn nhỏ? Trần Trạch Ngôn khẽ ho một tiếng, ánh mắt thoáng lướt qua tôi trước khi trả lời. Cháu chỉ đưa Tiểu Ấm về nhà, không ngờ lại gây hiểu lầm, nhưng cháu sẽ chịu trách nhiệm. Lời hắn nói nhẹ nhàng, nhưng lại như một viên đá ném vào mặt hồ tĩnh lặng, làm tim tôi gợn sóng. Chịu trách nhiệm? Hắn nói vậy là vì cảm thấy có lỗi, hay vì điều gì khác? Tôi cúi đầu, ngón tay vô thức xoắn lấy mép khăn trải bàn, lòng rối như tơ vò. Dì Trần, mẹ của Trạch Ngôn, cười tươi, vỗ tay đánh bốp, tốt lắm. Trách nhiệm là phải có. Hai đứa lớn lên cùng nhau, thân thiết từ nhỏ, giờ xảy ra chuyện, cứ thế mà tiến tới. Ngày mai đi đăng ký kết hôn đi, dì và bác sẽ lo hết mọi thứ. Tôi ngẩng phát đầu, suýt làm rơi đũa. Đăng ký kết hôn? Nhanh như vậy sao? Tôi nhìn sang Trần Trạch Ngôn, hy vọng thấy chút phản ứng từ hắn. Nhưng hắn chỉ khẽ gật đầu, như thể mọi chuyện đã được định sẵn. Sự bình tĩnh của hắn làm tôi vừa an tâm, lại vừa bất an. Hắn đồng ý vì áp lực từ gia đình, hay thật sự muốn ở bên tôi? Bác Trần, người ít nói nhất trong bàn, cũng lên tiếng, đúng vậy, Thanh Mai Trúc Mã, hiểu nhau từ nhỏ, còn ai hợp hơn hai đứa. Tiểu Ấm, cháu cứ yên tâm, Trạch Ngôn nhà bác tuy hơi nghiêm túc, nhưng tuyệt đối là người đáng tin. Lời bác Trần làm tôi bất giác mỉm cười, nhưng trong lòng vẫn không thể xua tan cảm giác bất an. Tôi thích Trần Trạch Ngôn, thích từ những ngày còn bé, khi hắn kiên nhẫn ngồi cạnh tôi, giúp tôi buộc lại dây giày bị tuột. Nhưng giờ đây, khi mọi thứ trở nên quá nhanh, tôi lại sợ rằng tất cả chỉ là một giấc mộng, và khi tỉnh dậy, hắn vẫn sẽ thuộc về người con gái khác. Bữa cơm tiếp tục trong tiếng cười nói của hai gia đình. Dì Trần không ngừng kể lại những kỷ niệm hồi nhỏ của chúng tôi, từ việc tôi từng bắt nạt Trạch Ngôn, ép hắn nhường kẹo, đến lần hắn lén hái trộm hoa trong vườn nhà hàng xóm để tặng tôi. Mỗi câu chuyện đều làm không khí trở nên rộn ràng, nhưng tôi chỉ cười gượng, ánh mắt thỉnh thoảng lén nhìn Trần Trạch Ngôn. Hắn vẫn giữ vẻ điềm tĩnh, chỉ thỉnh thoảng đáp lại vài câu, giọng trầm ấm như nước chảy qua đá. Khi bữa cơm kết thúc, tôi đứng dậy định phụ mẹ dọn dẹp, nhưng dì Trần kéo tôi lại, Tiểu Ấm, con ra sân nói chuyện với Trạch Ngôn một lát đi. Hai đứa trẻ, có gì thì thẳng thắn với nhau, đừng để người lớn lo. Tôi gật đầu, dù trong lòng vẫn còn chút do dự. Bước ra sân, ánh trăng bàng bạc chiếu xuống, phủ lên người Trần Trạch Ngôn một lớp ánh sáng mờ ảo. Hắn đứng dựa vào cây ngọc lan, đôi tay đút túi quần, dáng vẻ thoải mái nhưng ánh mắt lại sâu thẳm, như đang chờ tôi lên tiếng. Tiểu Ấm, hắn gọi, giọng nhẹ nhàng nhưng đủ để làm tôi giật mình. Cậu nghĩ gì về chuyện này? Tôi ngẩn ra, không ngờ hắn lại hỏi thẳng như vậy. Tớ không biết nữa, tôi đáp, giọng nhỏ dần. Mọi thứ xảy ra quá nhanh. Tớ sợ cậu chỉ đồng ý vì cảm thấy có lỗi. Trần Trạch Ngôn nhíu mày, bước đến gần tôi. Khoảng cách giữa chúng tôi thu hẹp, hơi thở của hắn phả vào không khí lạnh lạnh của đêm, làm tim tôi đập nhanh hơn. Tớ không phải người làm việc chỉ vì trách nhiệm, hắn nói, giọng chắc chắn. Nếu tớ không muốn, không ai ép được tớ. Lời hắn như một tia sáng len vào góc tối trong lòng tôi, nhưng ngay sau đó, hình ảnh Lâm Toàn lại hiện lên. Tôi cắn môi, lấy hết can đảm hỏi, vậy còn Lâm Toàn? Tớ biết cậu từng thích cô ấy. Nếu không có chuyện tối qua, cậu sẽ không bao giờ chọn tớ, đúng không? Trần Trạch Ngôn thoáng sững người, ánh mắt lóe lên một tia phức tạp. Hắn không trả lời ngay, chỉ lặng lẽ nhìn tôi, như thể đang tìm cách diễn đạt. Sự im lặng của hắn làm tôi hoảng loạn. Tôi sợ rằng mình đã chạm vào một sự thật mà tôi không muốn đối mặt. Cậu nghĩ nhiều rồi, cuối cùng hắn lên tiếng, giọng trầm xuống. Lâm Toàn chỉ là bạn học cũ, tớ không có gì với cô ấy. Tôi muốn tin, nhưng trái tim vẫn không ngừng gào thét. Thật sao? Tôi hỏi, giọng run run. Tớ thấy cậu rất quan tâm cô ấy. Hôm nay cậu còn định đi đón cô ấy ở sân bay. Trần Trạch Ngôn thở dài, đưa tay xoa đầu tôi như hồi còn nhỏ. Tiểu Ấm, cậu ghen à? Hắn cười nhẹ, ánh mắt lấp lánh dưới ánh trăng. Tớ chỉ định giúp một người bạn, không hơn. Nếu cậu không thích, tớ sẽ không đi. Lời hắn nói làm tôi ngượng ngùng, nhưng cũng khiến lòng tôi nhẹ nhõm hơn. Tôi cúi đầu, lẩm bẩm, ai ghen chứ? Tớ chỉ lo thôi. Hắn không đáp, chỉ khẽ kéo tôi vào lòng. Cái ôm của hắn ấm áp, mang theo mùi hương bạc hà nhẹ nhẹ, làm tôi bất giác muốn dựa vào. Đừng lo, hắn thì thầm.
ngày mai chúng ta đi đăng ký, được không? Tôi ngẩng đầu, nhìn vào đôi mắt sâu thẳm của hắn. Trong khoảnh khắc đó, tôi cảm nhận được sự chân thành, nhưng cũng không thể xua tan hoàn toàn nghi ngờ trong lòng. Được, tôi gật đầu, giọng nhỏ như gió thoảng. Ánh nắng sớm chiếu lên con đường nhỏ dẫn ra phố. Trần Trạch Ngôn đứng cạnh chiếc xe màu đen, một tay cầm chìa khóa, tay kia mở cửa xe cho tôi. Hắn mặc áo sơ mi trắng, tay áo xắn lên, để lộ cánh tay rắn chắc. Dáng vẻ ấy làm tôi không khỏi đỏ mặt, vội quay đi để che giấu. Nhanh lên, Tiểu Ấm, hắn gọi, giọng mang theo chút trêu chọc. Không lẽ cậu muốn để gì và bác đợi? Tôi hừ nhẹ, bước vào xe. Trên đường đi, không khí giữa chúng tôi có chút gượng gạo. Tôi muốn hỏi hắn thêm về Lâm Toàn, về cảm xúc thật sự của hắn, nhưng mỗi lần nhìn sang, thấy ánh mắt tập trung lái xe của hắn, tôi lại không dám mở lời. Trạch Ngôn, cuối cùng tôi lên tiếng, giọng ngập ngừng. Cậu thật sự muốn làm chuyện này? Ý tớ là kết hôn. Hắn liếc tôi, khóe môi cong lên, cậu hỏi lần thứ 3 rồi đấy. Nếu tớ không muốn, cậu nghĩ tớ sẽ ngồi đây sao? Tôi im lặng, không biết phải đáp lại thế nào. Hắn luôn có cách làm tôi câm nín, nhưng cũng khiến lòng tôi ấm áp một cách kỳ lạ. Có lẽ tôi nên tin hắn, dù chỉ là một chút. Khi xe dừng trước một quán cà phê nhỏ để ăn trưa, Trần Trạch Ngôn đột nhiên nắm tay tôi, kéo tôi lại gần. Tiểu Ấm, hắn nói, giọng trầm ấm. Tớ biết cậu lo lắng, nhưng từ giờ chúng ta là một đội. Có gì không hiểu, cứ hỏi tớ, đừng tự đoán lung tung, được không? Tôi nhìn vào mắt hắn, trái tim như bị thứ gì đó chạm vào. Được, tôi gật đầu, lần đầu tiên cảm thấy một tia hy vọng thật sự. Chương 3, bước vào cục dân chính. Ánh nắng buổi sáng dịu nhẹ chiếu qua những tán cây ven đường, phủ lên lối vào cục dân chính một lớp ánh vàng ấm áp. Tôi đứng trước tòa nhà trắng, đôi tay siết chặt chiếc túi nhỏ, lòng bàn tay ướt đẫm mồ hôi. Trần Trạch Ngôn đứng bên cạnh, dáng vẻ vẫn điềm tĩnh như mọi khi, nhưng tôi nhận ra ngón tay hắn khẽ gõ nhịp lên tay lái khi chúng tôi còn ngồi trong xe. Hắn cũng hồi hộp, tôi nghĩ, và ý nghĩ ấy khiến tôi bất giác mỉm cười. Tiểu Ấm, đi thôi, hắn lên tiếng, giọng trầm nhưng mang theo chút dịu dàng. Hắn bước xuống xe, vòng qua mở cửa cho tôi, động tác tự nhiên như đã làm hàng ngàn lần. Tôi hít sâu một hơi, cố gắng trấn tĩnh. Hôm nay là ngày chúng tôi đăng ký kết hôn, một bước ngoặt mà chỉ vài ngày trước tôi chưa từng dám mơ tới. Nhưng khi đặt chân xuống vỉa hè, lòng tôi lại chịu nặng. Tôi vẫn chưa thể quên được Lâm Toàn, người mà tôi luôn tin là bạch nguyệt quang trong lòng Trần Trạch Ngôn. Nếu không có sự cố đêm hôm ấy, liệu hắn có đứng đây cùng tôi bước vào cánh cửa này? Cậu đang nghĩ gì? Trần Trạch Ngôn đột nhiên hỏi, ánh mắt hắn như nhìn thấu tâm tư tôi. Tôi giật mình, vội lắc đầu, không có gì, chỉ hơi hồi hộp thôi. Hắn khẽ cười, đưa tay nắm lấy tay tôi. Bàn tay hắn ấm áp, mạnh mẽ, làm tôi bất giác muốn dựa vào. Hồi hộp là tốt, hắn nói, giọng mang theo chút trêu chọc. Coi như cậu đang chuẩn bị tâm lý để làm Trần phu nhân. Tôi trừng mắt nhìn hắn, nhưng khóe môi không kìm được mà cong lên. Hắn luôn có cách làm tôi bớt căng thẳng, dù chỉ là một câu nói bâng quơ. Chúng tôi bước vào cục dân chính, không khí bên trong thoang thoảng mùi giấy tờ và mực in. Những cặp đôi khác cũng đang chờ đợi, có người cười rạng rỡ, có người lặng lẽ nắm tay nhau. Tôi nhìn Trần Trạch Ngôn, lòng tự hỏi, liệu chúng tôi có thể giống họ, hạnh phúc thật sự? Khi đến lượt, nhân viên đưa cho chúng tôi một tập giấy tờ. Tôi lướt qua những dòng chữ khô khan, tim đập nhanh hơn khi nghĩ đến ý nghĩa của chúng. Trần Trạch Ngôn ngồi bên cạnh, điền thông tin một cách cẩn thận, nét chữ ngay ngắn như con người hắn. Tôi lén nhìn hắn, cố tìm kiếm một dấu hiệu nào đó, một chút do dự, một chút miễn cưỡng. Nhưng hắn chỉ tập trung, thỉnh thoảng ngẩng đầu hỏi tôi, Tiểu Ấm, phần này điền thế nào? Tôi đáp qua loa, nhưng trong lòng lại dâng lên một cảm giác lạ lùng. Hắn trông quá bình thản, như thể việc này chỉ là một thủ tục đơn giản. Điều đó làm tôi vừa an tâm, vừa lo lắng. Tôi muốn hỏi hắn, muốn nghe hắn nói rằng hắn thật sự muốn điều này, nhưng lời chưa kịp thốt ra thì điện thoại hắn vang lên. Tôi liếc qua màn hình, trái tim như thắt lại khi nhìn thấy hai chữ Lâm Toàn. Hắn nhìn màn hình, rồi bình thản bấm nghe. Giọng nói nhẹ nhàng của Lâm Toàn vang lên từ đầu dây bên kia, Trạch Ngôn, cậu đang bận gì à? Tớ vừa về, muốn hẹn cậu ăn một bữa cơm. Tôi cúi đầu, giả vờ chăm chú vào tờ giấy trước mặt, nhưng từng lời của Lâm Toàn như mũi dao nhỏ đâm vào lòng tôi. Cô ấy nói chuyện tự nhiên, thân thiết, như thể giữa họ có một mối liên kết mà tôi không bao giờ chạm tới được. Trần Trạch Ngôn đáp lại, giọng bình tĩnh, tớ đang bận. Có việc gì, lát nữa nói nhé. Không có gì quan trọng. Khi nào rảnh thì liên lạc. Lâm Toàn cười nhẹ, rồi cúp máy. Tôi cắn môi, cố kìm nén cảm giác chua xót đang dâng lên. Hắn cúp điện thoại, quay sang nhìn tôi, ánh mắt như muốn nói điều gì đó. Tiểu Ấm, hắn gọi, giọng trầm xuống. Cậu lại nghĩ lung tung rồi, đúng không? Tôi lắc đầu, nhưng ánh mắt không dám nhìn thẳng vào hắn. Tớ không nghĩ gì cả, tôi nói, giọng nhỏ đến mức chính tôi cũng không nghe rõ. Chỉ là, tớ nghĩ chúng ta có lẽ hơi vội vàng. Cậu và Lâm Toàn, có lẽ cậu nên suy nghĩ thêm. Trần Trạch Ngôn nhíu mày, ánh mắt lóe lên một tia không hài lòng. Hắn nắm lấy tay tôi, siết nhẹ, Từ Ấm, cậu đang chơi tớ sao? Tôi giật mình, giọng run run, tớ không chơi.
chỉ là tớ không muốn cậu vì trách nhiệm mà hy sinh cả đời. Lâm Toàn, cô ấy rõ ràng là người cậu từng thích. Hắn nhìn tôi, ánh mắt sâu thẳm như muốn xuyên thấu tâm hồn tôi. Tớ chưa từng thích Lâm Toàn, hắn nói, từng chữ rõ ràng. Cô ấy chỉ là bạn, từng là bạn học, giờ là đồng nghiệp. Tớ ở đây cùng cậu vì tớ muốn thế, hiểu chưa? Lời hắn như một cơn gió mát lành, xua tan phần nào đám mây u ám trong lòng tôi. Tôi nhìn vào mắt hắn, muốn tìm kiếm một chút giả dối, nhưng chỉ thấy sự chân thành. Thật sao? Tôi hỏi, giọng vẫn còn chút nghi ngờ. Hắn thở dài, đưa tay vuốt nhẹ tóc tôi. Thật. Tiểu Ấm, tớ biết cậu lo lắng, nhưng tớ không phải người nói dối. Nếu cậu không tin, thì cứ nhìn hành động của tớ. Tôi gật đầu, trái tim như được gỡ bỏ một tảng đá. Nhân viên gọi tên chúng tôi, cắt ngang khoảnh khắc ấy. Chúng tôi bước vào phòng chụp ảnh, nơi nhiếp ảnh gia yêu cầu chúng tôi ngồi gần nhau hơn. Tôi cứng người, tim đập thình thịch khi Trần Trạch Ngôn nắm tay tôi, kéo tôi sát vào hắn. Thả lỏng đi, hắn thì thầm, hơi thở ấm áp phả vào tai tôi. Việc thân mật hơn thế này chúng ta cũng làm rồi, còn ngại gì nữa. Tôi nhéo tay hắn, mặt đỏ bừng, cậu đừng nói linh tinh. Nhưng trong lòng, tôi không thể phủ nhận rằng lời hắn nói làm tôi vừa xấu hổ, vừa ngọt ngào. Nhiếp ảnh gia cười lớn, tốt lắm, cười đẹp lắm. Hai người đúng là trai tài gái sắc, xứng đôi vừa lứa. Khi chúng tôi rời khỏi cục dân chính, trong tay tôi là cuốn sổ hồng còn thơm mùi mực. Tôi nhìn nó, lòng vẫn chưa tin nổi. Mọi thứ diễn ra quá nhanh, như một giấc mơ. Trần Trạch Ngôn cẩn thận cất cuốn sổ vào túi áo, rồi quay sang tôi, giọng trêu chọc, "Trần phu nhân, cậu muốn tớ giữ hộ cuốn sổ của cậu không?" Tôi lườm hắn, nhưng không kìm được nụ cười, "Tự tớ giữ." Hắn cười, mở cửa xe cho tôi. Khi tôi ngồi vào, hắn đột nhiên cúi xuống, nhìn thẳng vào mắt tôi, "Tiểu Ấm, từ giờ cậu là vợ tớ, đừng nghĩ lung tung nữa, được không?" Tôi gật đầu, cảm giác ấm áp lan tỏa trong lồng ngực. Nhưng khi xe lăn bánh, tôi nhận ra hành trình phía trước vẫn còn nhiều thử thách. Chúng tôi đã là vợ chồng, nhưng liệu trái tim của Trần Trạch Ngôn có thật sự thuộc về tôi? Chương 4, cuộc sống tân hôn, hiểu lầm tái hợp. Căn hộ của Trần Trạch Ngôn nằm trên tầng cao của một tòa nhà hiện đại, cửa sổ lớn nhìn ra thành phố lấp lánh ánh đèn. Tôi đứng giữa phòng khách, tay xách vali nhỏ mà mẹ tôi đã chuẩn bị sẵn, lòng vẫn chưa quen với cảm giác đây sẽ là nhà của tôi. Trần Trạch Ngôn bước vào, trên tay là một cốc nước ấm. "Uống đi," hắn nói, đưa cốc cho tôi. "Cậu trông căng thẳng quá." Tôi nhận cốc nước, lẩm bẩm, "Ai căng thẳng chứ? Chỉ là chưa quen thôi." Hắn cười nhẹ, ngồi xuống sofa đối diện tôi. "Tiểu Ấm, chúng ta sẽ từ từ thích nghi. Tớ đã dọn sẵn một phòng cho cậu, nhưng nếu cậu muốn, chúng ta có thể." Hắn ngừng lại, ánh mắt lấp lánh ý trêu chọc. "Không cần." Tôi cắt ngang, mặt nóng ran. "Phòng riêng là được rồi." Hắn bật cười, đứng dậy đi vào bếp. "Được rồi, Trần phu nhân, tớ đi nấu cơm, cậu nghỉ một lát đi." Tôi nhìn theo bóng lưng hắn, trái tim như được phủ một lớp mật ngọt. Hắn đứng dưới ánh đèn bếp, động tác thành thạo khi xào rau, thỉnh thoảng quay lại nhìn tôi, ánh mắt dịu dàng như ánh trăng. Tôi bất giác nghĩ, nếu mỗi ngày đều được nhìn hắn như thế này, có lẽ tôi sẽ chẳng cần gì hơn. Nhưng ngay khi tôi đang đắm chìm trong suy nghĩ, điện thoại tôi vang lên. Tôi liếc nhìn màn hình, là một tin nhắn từ Khuê Mật, "Tiểu Ấm, tối nay đi bar không? Cậu cần thư giãn sau mấy ngày điên rồ này." Tôi do dự, nhìn sang Trần Trạch Ngôn. Hắn đang bận rộn trong bếp, không để ý đến tôi. Tôi nhắn lại, "Để tớ suy nghĩ đã." Nhưng trong lòng, tôi biết mình cần một khoảng không để sắp xếp lại cảm xúc. Và có lẽ, một ly rượu sẽ giúp tôi quên đi hình bóng Lâm Toàn đang ám ảnh trong tâm trí. Ánh đèn neon của thành phố phản chiếu qua cửa sổ căn hộ, tạo thành những vệt sáng lung linh trên sàn gỗ. Tôi ngồi trên sofa, tay ôm một chiếc gối mềm, mắt lơ đãng nhìn về phía phòng bếp. Trần Trạch Ngôn đang chuẩn bị bữa tối, dáng người cao lớn di chuyển qua lại giữa bếp ga và thớt gỗ, thỉnh thoảng ngân nga một giai điệu gì đó. Hắn mặc áo thun đơn giản, tạp dề xanh đậm buộc lỏng lẻo quanh hông, trông vừa gần gũi vừa xa lạ. "Tiểu Ấm, cậu muốn ăn gì thêm không?" Hắn quay lại, ánh mắt lấp lánh như đang cố ý trêu tôi. Tôi lắc đầu, mỉm cười, "Cậu nấu gì tớ ăn nấy, đừng làm cháy bếp là được." Hắn bật cười, trở lại với chảo rau đang xèo xèo. Những ngày đầu sống chung, tôi dần quen với sự hiện diện của hắn trong từng góc nhỏ của căn hộ. Từ cách hắn gấp chăn gọn gàng mỗi sáng, đến thói quen để lại một cốc nước ấm trên bàn cho tôi trước khi đi làm. Mỗi hành động nhỏ của hắn đều khiến lòng tôi ấm áp, nhưng cũng làm tôi sợ hãi. Sợ rằng tất cả chỉ là một giấc mơ, và khi tỉnh dậy, tôi sẽ lại là cô gái đứng ngoài lằn ranh tình cảm của hắn. Buổi chiều hôm ấy, tôi quyết định mang cơm đến công ty cho Trần Trạch Ngôn. Hắn đã làm việc muộn mấy ngày nay, và tôi muốn làm điều gì đó để kéo gần khoảng cách giữa chúng tôi. Tôi cẩn thận chuẩn bị một hộp cơm với thịt kho trứng và rau cải xào, những món hắn thích. Khi đứng trước tòa nhà công ty, tôi hít một hơi sâu, tự nhủ, "Từ Ấm, mày phải tự tin lên, cậu ấy là chồng mày cơ mà." Nhưng khi tôi vừa bước vào sảnh, thang máy trước mặt mở ra. Trần Trạch Ngôn xuất hiện, vest đen chỉnh tề, dáng vẻ thành thục và cuốn hút như thường lệ. Bên cạnh hắn là một cô gái với mái tóc quăn nhẹ, mặc áo sơ mi trắng và quần tây thanh lịch.
Nụ cười rạng rỡ của cô ấy làm tôi bất giác đứng khựng. Là Lâm Toàn. Họ đứng gần nhau, Trần Trạch Ngôn khẽ cúi đầu lắng nghe cô ấy nói, thỉnh thoảng gật đầu đáp lại. Bầu không khí giữa họ thân mật đến mức làm tôi cảm thấy mình như kẻ ngoài cuộc. Tôi nắm chặt hộp cơm, trái tim như bị bóp nghẹt. Hình ảnh này quá giống những ngày đại học, khi tôi từng chứng kiến hắn trò chuyện với Lâm Toàn, ánh mắt đầy cảm xúc mà tôi chưa bao giờ được thấy. Tôi quay người, bước nhanh ra khỏi tòa nhà, không dám nhìn lại. Hộp cơm trong tay bỗng trở nên nặng trĩu, như mang theo cả nỗi tự ti của tôi. Tôi tự nhủ rằng mình không nên suy nghĩ nhiều, nhưng hình ảnh ấy cứ ám ảnh, khiến tôi không thể thở nổi. Tối hôm đó, tại một quán bar, âm nhạc ồn ào vang lên, ánh đèn mờ ảo quét qua những gương mặt xa lạ. Tôi ngồi trên ghế cao, tay cầm ly cốc tai, ánh mắt mơ màng theo từng nhịp nhạc. Khuê mật của tôi, Tiểu Lệ, ngồi bên cạnh, liên tục lắc đầu, "Tiểu Ấm, cậu lại uống nữa à? Có chuyện gì, kể tớ nghe đi." Tôi cười nhạt, nhấp một ngụm rượu, "Không có gì, chỉ muốn thư giãn thôi." Tiểu Lệ nhíu mày, rõ ràng không tin. "Thư giãn gì mà uống đến ly thứ 3 rồi? Có phải lại liên quan đến Trần Trạch Ngôn không?" Tôi không đáp, chỉ lắc lư theo nhạc, cố để men rượu cuốn đi những suy nghĩ hỗn loạn. Nhưng càng uống, hình ảnh Trần Trạch Ngôn và Lâm Toàn càng hiện rõ trong đầu. Tôi không muốn ghen, không muốn nghi ngờ, nhưng trái tim tôi không nghe lời. Tôi sợ rằng mình chỉ là một lựa chọn tạm thời, rằng hắn vẫn giữ Lâm Toàn trong một góc nào đó của trái tim. "Tiểu Ấm, nhìn bên kia kìa." Tiểu Lệ đột nhiên kéo tay tôi, chỉ về phía một chàng trai đang tiến lại gần. Anh ta mặc áo sơ mi xanh, nụ cười tự tin, tay cầm một ly rượu. "Cô gái xinh đẹp, vừa rồi thấy cô nhảy, thật sự rất cuốn hút, có thể làm quen không?" Tôi ngẩn người, nhìn anh ta rồi quay sang Tiểu Lệ, lẩm bẩm, "Không đẹp bằng Trạch Ngôn." Tiểu Lệ véo eo tôi, nhỏ giọng, "Cậu tỉnh lại đi, không phải cậu bảo muốn quên cậu ta sao?" Tôi cười, nâng ly rượu cùng với anh chàng kia, "Cảm ơn anh, mắt anh cũng không tệ." Nhưng trong lòng, tôi biết mình chỉ đang cố tỏ ra mạnh mẽ. Tôi không muốn quên Trần Trạch Ngôn, chỉ muốn hắn nhìn tôi, thật sự nhìn tôi. Đúng lúc ấy, một giọng nói lạnh lùng vang lên bên tai, "Từ Ấm." Tôi giật mình, ly rượu suýt rơi khỏi tay. Trần Trạch Ngôn đứng đó, sắc mặt tối sầm, ánh mắt như bắn ra tia lạnh. Hắn mặc áo khoác dài, mái tóc hơi rối vì gió đêm, nhưng vẫn toát lên vẻ cuốn hút khó cưỡng. Anh chàng kia ngượng ngùng lùi lại, còn tôi chỉ biết nhìn hắn, đầu óc mụ mị vì rượu. Cậu làm gì ở đây?" Tôi lẩm bẩm, giọng nghèn nghẹt. Hắn không trả lời, chỉ bước tới, nắm lấy tay tôi, kéo tôi ra khỏi ghế. "Đi về," hắn nói, giọng cứng rắn nhưng xen chút lo lắng. Tôi vùng ra, bướng bỉnh, "Tớ không về, cậu đi mà tìm Lâm Toàn của cậu." Tiểu Lệ đứng bên cạnh, trợn mắt nhìn chúng tôi. "Tiểu Ấm, bình tĩnh đi. Trạch Ngôn, cậu đưa cô ấy về đi, tớ giao cho cậu đấy." Trần Trạch Ngôn không nói gì thêm, chỉ ôm ngang người tôi, mặc kệ tôi giãy giụa. Hắn bế tôi ra xe, đặt tôi vào ghế phụ, rồi đóng cửa lại. Trong xe, không khí nặng nề đến mức tôi nghe được cả tiếng thở của mình. "Cậu làm gì ở đó?" hắn hỏi, giọng thấp nhưng đầy áp lực. "Uống rượu, nhảy nhót, còn định làm quen với người khác." Tôi quay mặt ra cửa sổ, giọng nghẹn ngào, "Tớ làm gì thì liên quan gì đến cậu? Cậu có thể đi với Lâm Toàn, tại sao tớ không thể vui chơi một chút?" Hắn nắm chặt vô lăng, ánh mắt lóe lên tia giận dữ. "Từ Ấm, cậu nói rõ xem, tớ làm gì với Lâm Toàn mà cậu lại thế này?" Tôi cắn môi, nước mắt trực trào. "Tớ thấy cậu và cô ấy ở công ty. Cậu cười với cô ấy, nói chuyện thân thiết như thế. Cậu bảo tớ đừng nghĩ lung tung, nhưng cậu có biết tớ cảm thấy thế nào không? Tớ sợ, Trạch Ngôn, tớ sợ cậu không thật lòng." Hắn im lặng, ánh mắt dịu đi. Hắn dừng xe bên đường, quay sang nhìn tôi. "Tiểu Ấm," hắn nói, giọng trầm ấm, "hôm nay Lâm Toàn đến công ty để bàn về một dự án. Tớ chỉ làm việc, không hơn. Cậu là vợ tớ, sao tớ có thể không thật lòng?" Tôi nhìn hắn, nước mắt cuối cùng cũng rơi. "Nhưng tớ không tự tin. Tớ luôn nghĩ cậu thích cô ấy, từ hồi đại học. Tớ sợ mình chỉ là người thay thế." Trần Trạch Ngôn thở dài, đưa tay lau nước mắt trên má tôi. "Tiểu Ấm, tớ chưa từng thích Lâm Toàn. Những gì cậu thấy hồi đại học chỉ là hiểu lầm. Tớ thừa nhận, lúc đó tớ từng muốn bày tỏ với cậu, nhưng tớ nhát gan, không dám. Lâm Toàn chỉ giúp tớ luyện tập vài câu nói, nhưng cuối cùng tớ bỏ cuộc vì sợ cậu từ chối." Tôi sững sờ, không tin vào tai mình. Cậu nói thật?" Hắn gật đầu, ánh mắt chân thành, "Thật, tớ thích cậu, Tiểu Ấm, từ rất lâu rồi." Lời hắn như một cơn mưa rào, xua tan mọi nghi ngờ trong lòng tôi. Tôi nghẹn ngào, không biết phải nói gì, chỉ biết lao vào ôm lấy hắn. Hắn vỗ nhẹ lưng tôi, giọng dịu dàng, "Đừng khóc nữa, Trần phu nhân. Tớ không muốn chụp ảnh cưới mà cô dâu mắt đỏ hoe." Tôi bật cười, đẩy hắn ra, "Ai là cô dâu của cậu chứ?" Hắn nhướng mày, kéo tôi lại gần, "Còn ai nữa? Sổ hồng đã nằm trong túi tớ rồi." Chương 5, thẳng thắn tâm tình, tình yêu thăng hoa. Ánh sáng buổi sớm len qua rèm cửa, chiếu lên chiếc bàn ăn nhỏ trong căn hộ. Tôi ngồi đối diện Trần Trạch Ngôn, tay cầm cốc cà phê thơm lừng, mắt lén nhìn hắn.
Hôm nay hắn mặc áo sơ mi xanh nhạt, cổ áo để mở, để lộ đường nét xương quai xanh tinh tế. Hắn đang lật báo, ánh mắt tập trung, nhưng khóe môi khẽ cong như thể biết tôi đang nhìn trộm. Tiểu Ấm, nhìn gì mà chăm chú thế? Hắn ngẩng đầu, ánh mắt lấp lánh ý trêu chọc. Tôi giật mình, vội cúi xuống cốc cà phê, giả vờ bình tĩnh, ai nhìn cậu? Tớ chỉ kiểm tra xem cà phê có nguội chưa thôi. Hắn bật cười, gấp tờ báo lại, chống cằm nhìn tôi, Trần phu nhân, cậu định giấu tớ đến bao giờ? Chúng ta đã là vợ chồng, còn ngại gì nữa? Tôi lườm hắn, nhưng trong lòng lại ngọt ngào như vừa uống một thìa mật ong. Những ngày qua, sau lần tranh cãi ở quán bar, không khí giữa chúng tôi đã thay đổi. Trần Trạch Ngôn không còn chỉ là cậu bạn thanh mai trúc mã, mà dần trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của tôi. Hắn vẫn hay trêu tôi, nhưng mỗi ánh mắt, mỗi cử chỉ của hắn đều khiến tôi cảm nhận được sự quan tâm chân thành. Tiểu Ấm, hắn đột nhiên gọi, giọng nghiêm túc hơn. Hôm nay cậu rảnh không? Tớ muốn đưa cậu đi một nơi. Tôi nhướng mày, tò mò, đi đâu? Cậu lại bày trò gì à? Hắn mỉm cười bí ẩn, đứng dậy lấy áo khoác, đi rồi biết. Nhanh lên, đừng để chồng cậu đợi. Tôi hừ nhẹ, nhưng vẫn ngoan ngoãn đứng dậy, lòng đầy mong chờ. Trần Trạch Ngôn luôn có cách làm tôi bất ngờ, và lần này cũng không ngoại lệ. Hắn lái xe đưa tôi đến một cửa hàng trang sức nhỏ nằm khuất trong một con hẻm yên tĩnh. Cửa hàng được trang trí tinh tế, với những chiếc đèn lồng đỏ treo lơ lửng, tỏa ra ánh sáng ấm áp. Vào đi, hắn nói, đẩy cửa cho tôi. Chúng ta cần chọn nhẫn cưới. Tôi sững người, trái tim như lỡ một nhịp. Nhẫn cưới? Nhưng chúng ta đã đăng ký rồi, còn cần nhẫn sao? Hắn nhìn tôi, ánh mắt dịu dàng, đăng ký là thủ tục, nhẫn là lời hứa. Tớ muốn cậu đeo nhẫn của tớ, để mọi người biết cậu là Trần phu nhân. Lời hắn nói làm tôi đỏ mặt. Tôi bước vào cửa hàng, ánh mắt choáng ngợp trước những chiếc nhẫn lấp lánh trong tủ kính. Người bán hàng, một cô gái trẻ với nụ cười thân thiện, dẫn chúng tôi đến một góc trưng bày những cặp nhẫn đôi. Trần Trạch Ngôn chăm chú lắng nghe cô ấy giới thiệu, thỉnh thoảng quay sang hỏi ý tôi, Tiểu Ấm, cậu thích kiểu này không? Tôi chỉ gật đầu, lòng vẫn chưa hết bàng hoàng. Cuối cùng, chúng tôi chọn một cặp nhẫn bạc đơn giản, với họa tiết hoa mai nhỏ xinh khắc trên bề mặt. Khi Trần Trạch Ngôn đeo nhẫn vào tay tôi, ngón tay hắn khẽ chạm vào da tôi, ấm áp và nhẹ nhàng. Đẹp lắm, hắn thì thầm, ánh mắt như muốn nói điều gì đó sâu sắc hơn. Ra khỏi cửa hàng, tôi không ngừng ngắm chiếc nhẫn trên tay, cảm giác như đang sống trong một giấc mơ. Trần Trạch Ngôn nắm tay tôi, dẫn tôi đi dạo qua con phố nhỏ. Những hàng cây hai bên đường đung đưa trong gió, lá vàng rơi lác đác, tạo nên một bức tranh lãng mạn. Tiểu Ấm, hắn đột nhiên dừng lại, nhìn thẳng vào mắt tôi. Tớ muốn chúng ta thẳng thắn với nhau. Nếu cậu có gì không hài lòng, cứ nói với tớ. Đừng để mọi chuyện thành hiểu lầm như lần trước. Tôi gật đầu, cảm giác ấm áp lan tỏa trong lòng. Tớ biết rồi, tớ cũng sẽ cố gắng, không nghĩ lung tung nữa. Hắn cười, xoa đầu tôi, ngoan lắm. Giờ thì đi ăn thôi, Trần phu nhân đói bụng rồi đúng không? Nhà hàng mà Trần Trạch Ngôn chọn nằm trên tầng cao của một tòa tháp, với tầm nhìn ra toàn thành phố. Ánh đèn lung linh bên dưới như những vì sao lạc, làm không khí thêm phần lãng mạn. Tôi ngồi đối diện hắn, tay mân mê chiếc nhẫn, lòng vẫn chưa hết xúc động. Tiểu Ấm, hắn đột nhiên lên tiếng, giọng trầm ấm. Cậu có nghĩ đến việc công khai chuyện của chúng ta không? Ý tớ là với bạn bè của cậu. Tôi ngẩn người, không ngờ hắn lại nhắc đến chuyện này. Sau lần ở quán bar, tôi vẫn chưa nói với Tiểu Lệ hay bất kỳ ai về việc chúng tôi đã kết hôn. Một phần vì tôi ngại, phần khác vì tôi sợ rằng nói ra, mọi thứ sẽ trở nên quá thật và tôi sẽ không còn đường lui. Tớ sẽ nói, tôi đáp, giọng ngập ngừng. Nhưng mà, tớ không biết bắt đầu từ đâu. Hắn nhướng mày, lấy điện thoại của tôi từ túi xách, đặt trước mặt tôi. Gọi cho Tiểu Lệ đi, tớ ở đây với cậu. Tôi lườm hắn, nhưng vẫn cầm điện thoại lên. Khi giọng Tiểu Lệ vang lên từ đầu dây bên kia, tôi hít sâu một hơi. Tiểu Lệ, tớ có chuyện muốn nói. Chuyện gì mà nghiêm trọng thế? Tiểu Lệ cười lớn. Đừng bảo là cậu lại cãi nhau với Trạch Ngôn nhé. Tôi liếc sang Trần Trạch Ngôn, thấy hắn đang nhìn tôi với nụ cười khuyến khích. Không phải cãi nhau, tôi nói, giọng nhỏ dần. Tớ và Trạch Ngôn, chúng tớ đã kết hôn. Đầu dây bên kia im lặng vài giây, rồi Tiểu Lệ hét lên, cái gì? Kết hôn? Khi nào? Sao không nói với tớ sớm hơn? Tôi cười gượng, kể lại chuyện hôm ấy, khi tôi say rượu và mọi thứ diễn ra như một cơn lốc. Trần Trạch Ngôn ngồi bên cạnh, thỉnh thoảng chen vào, cảm ơn cậu đã gọi tớ đến đón Tiểu Ấm hôm đó. Hôn lễ sắp tới, cậu nhớ ngồi bàn chính nhé. Tiểu Lệ vẫn chưa hết sốc, nhưng cuối cùng cũng cười, được rồi, Trần phu nhân, cậu đúng là giấu kỹ thật. Nhưng mà, tớ muốn gặp cậu để kiểm tra xem Trạch Ngôn có đối xử tốt với cậu không. Cuộc gọi kết thúc trong tiếng cười, và tôi cảm thấy nhẹ nhõm hơn bao giờ hết. Trần Trạch Ngôn nhìn tôi, ánh mắt lấp lánh, thấy chưa, không khó như cậu nghĩ đâu. Tôi hừ nhẹ, nhưng không thể giấu nụ cười. Cậu đắc ý lắm đúng không? Hắn nhún vai, đưa tay nắm lấy tay tôi qua bàn ăn. Tớ chỉ muốn cả thế giới biết cậu là vợ tớ. Vài ngày sau, tôi và Trần Trạch Ngôn đi mua sắm để chuẩn bị cho hôn lễ. Hắn kiên nhẫn xách túi,
thỉnh thoảng góp ý khi tôi chọn váy hay phụ kiện. Đang đứng trước một quầy hàng, tôi chợt nghe một giọng nói quen thuộc, Từ Ấm. Tôi quay lại, bắt gặp ánh mắt của một người quen cũ, Hứa Minh, một anh chàng từng theo đuổi tôi hồi đại học. Anh ta mỉm cười, ánh mắt phức tạp, lâu rồi không gặp, cậu khỏe không? Tôi gật đầu, hơi ngượng ngùng, khỏe, cảm ơn anh. Tôi liếc sang Trần Trạch Ngôn, thấy hắn đang đứng cách đó không xa, ánh mắt sắc bén nhìn về phía chúng tôi. Hứa Minh dường như nhận ra điều gì đó, hỏi nhỏ, cậu và người kia là thật sao? Trước khi tôi kịp trả lời, Trần Trạch Ngôn đã bước đến, vòng tay qua eo tôi, nụ cười lịch sự nhưng lạnh lùng, anh là bạn của Tiểu Ấm. Cảm ơn anh đã quan tâm. Chúng tôi đã kết hôn, đang chuẩn bị cho hôn lễ. Hoan nghênh anh đến dự. Hứa Minh sững người, ánh mắt thoáng buồn. Anh ta gật đầu, chào tạm biệt rồi rời đi. Tôi quay sang lườm Trần Trạch Ngôn, cậu làm gì mà căng thẳng thế? Người ta chỉ hỏi thăm thôi. Hắn nhướng mày, giọng trêu chọc, tớ căng thẳng. Tớ chỉ muốn bảo vệ Trần phu nhân khỏi mấy người có ý đồ. Tôi bật cười, nhưng trong lòng lại ấm áp lạ thường. Hắn lấy từ túi ra cuốn sổ hồng, vỗ nhẹ như thể khoe khoang, phòng trường hợp cần chứng minh. Tôi giật lấy cuốn sổ, nhét vào túi mình, cậu mang theo làm gì? Không sợ mất à? Hắn cười, nắm tay tôi kéo đi, không sợ, vì tớ biết Trần phu nhân sẽ giữ cẩn thận. Chương 6, hôn lễ ngọt ngào, hạnh phúc vẹn tròn. Sáng sớm, ánh nắng xuyên qua những tán cây ngoài cửa sổ, rải những vệt vàng óng ánh lên tấm gương lớn trong phòng trang điểm. Tôi ngồi trước gương, mặc váy cưới trắng tinh khôi, lớp voan mỏng nhẹ nhàng ôm lấy vai. Tiểu Lệ đứng sau, tỉ mỉ chỉnh lại mái tóc tôi, miệng không ngừng lẩm bẩm, Tiểu Ấm, hôm nay cậu đẹp như công chúa ấy. Trần Trạch Ngôn mà không mê mẩn, tớ sẽ lôi cậu ấy ra đánh. Tôi bật cười, nhưng ánh mắt vẫn không rời chiếc nhẫn hoa mai trên tay. Chiếc nhẫn ấy, dù đơn giản, lại như một lời nhắc nhở rằng tôi và Trần Trạch Ngôn đã cùng nhau vượt qua bao hiểu lầm để đến được ngày hôm nay. Từ một cô gái yêu thầm, tôi giờ đây là cô dâu của hắn, người mà tôi từng nghĩ chỉ có thể ngắm nhìn từ xa. Cánh cửa phòng khẽ mở, mẹ tôi bước vào, mắt long lanh nước. Tiểu Ấm, con thật sự lớn rồi, bà nói, giọng nghẹn ngào. Hôm nay là ngày trọng đại, con phải hạnh phúc, biết chưa? Tôi gật đầu, ôm lấy mẹ, cảm nhận hơi ấm thân quen. Con biết rồi, mẹ, con sẽ hạnh phúc. Ngoài kia, tiếng nhạc dịu dàng bắt đầu vang lên, báo hiệu lễ cưới sắp bắt đầu. Tôi hít sâu, đứng dậy, tay siết chặt bó hoa cưới. Tiểu Lệ nắm tay tôi, thì thầm, cậu sẵn sàng chưa, Trần phu nhân? Tôi mỉm cười, lòng tràn đầy tự tin, sẵn sàng. Lễ đường được trang trí bằng những dải lụa trắng và hoa hồng đỏ, tạo nên một không gian vừa trang nhã vừa ấm cúng. Khách mời đã tề tựu, tiếng cười nói rộn ràng hòa cùng ánh sáng lung linh từ những chiếc đèn chùm. Tôi bước ra, tay vịn cánh tay ba tôi, ánh mắt hướng về phía cuối lễ đường, nơi Trần Trạch Ngôn đang đứng. Hắn mặc vest đen, dáng người cao lớn, ánh mắt sáng rực như những vì sao trong đêm. Khi tôi tiến gần, hắn mỉm cười, nụ cười dịu dàng nhưng đầy kiêu hãnh, như thể cả thế giới này chỉ còn lại tôi trong mắt hắn. Ba tôi trao tay tôi cho hắn, giọng trầm ấm, Trạch Ngôn, giao Tiểu Ấm cho con, hãy chăm sóc nó thật tốt. Trần Trạch Ngôn gật đầu, nắm lấy tay tôi, ngón tay đan chặt, con hứa. À. Chúng tôi đứng trước chủ hôn, ánh mắt khóa chặt vào nhau. Lời tuyên thệ vang lên, giản dị nhưng đầy ý nghĩa. Từ Ấm, hắn nói, giọng trầm vang, từ ngày đầu tiên gặp em, anh đã biết em là người đặc biệt. Anh hứa sẽ dành cả đời này để yêu thương và che chở cho em. Tôi mỉm cười, nước mắt lặng lẽ rơi. Trạch Ngôn, em từng nghĩ anh là ánh trăng em không bao giờ với tới. Nhưng giờ đây, em biết anh là bầu trời của em. Em hứa sẽ ở bên anh, dù có bất kỳ sóng gió nào. Khách mời vỗ tay rộn ràng, tiếng huýt sáo của Tiểu Lệ vang lên đâu đó, làm không khí thêm phần náo nhiệt. Trần Trạch Ngôn cúi xuống, đặt một nụ hôn nhẹ lên trán tôi, thì thầm, Trần phu nhân, em đẹp nhất hôm nay. Tôi đẩy nhẹ hắn, mặt đỏ bừng, đừng có ngọt ngào quá, khách còn đang nhìn kìa. Hắn cười lớn, nắm tay tôi dẫn đến bàn tiệc. Không khí trở nên rộn ràng hơn khi dì Trần và mẹ tôi bắt đầu kể những câu chuyện về thời thanh mai trúc mã của chúng tôi, khiến cả hội trường cười nghiêng ngả. Tôi ngồi bên Trần Trạch Ngôn, tay vẫn đan chặt vào tay hắn, lòng tràn đầy cảm giác an yên. Khi bữa tiệc đang diễn ra sôi nổi, tôi chợt nhận ra một bóng dáng quen thuộc giữa đám đông. Lâm Toàn, trong chiếc váy xanh nhạt thanh lịch, đang bước đến gần. Tim tôi khẽ thắt lại, nhưng lần này không phải vì ghen tuông hay tự ti. Tôi đã học được cách tin tưởng Trần Trạch Ngôn, tin vào tình yêu của chúng tôi. Lâm Toàn mỉm cười, tiến đến chúc mừng, Từ Ấm, Trạch Ngôn, chúc hai người hạnh phúc. Hôm nay cô dâu thật sự rất xinh đẹp. Tôi mỉm cười đáp lại, giọng nhẹ nhàng, cảm ơn chị, Lâm Toàn, cảm ơn chị đã đến. Trần Trạch Ngôn đứng bên cạnh, tay vẫn nắm chặt tay tôi, ánh mắt không chút dao động. Hắn gật đầu với Lâm Toàn, giọng lịch sự, cảm ơn cậu. Hôm nay là ngày đặc biệt của chúng tớ, hy vọng cậu cũng vui. Lâm Toàn gật đầu, ánh mắt thoáng chút phức tạp nhưng vẫn giữ nụ cười. Cô ấy quay đi, hòa vào đám đông, để lại tôi với một cảm giác nhẹ nhõm. Tôi nhìn Trần Trạch Ngôn, thì thầm, tớ từng nghĩ chị ấy là bạch nguyệt quang của cậu. Hắn nhướng mày, kéo tôi vào lòng,
Bạch Nguyệt Quang của tớ chỉ có một, và giờ cô ấy đang đứng đây, mặc váy cưới. Tôi bật cười, tựa đầu vào vai hắn. Lần đầu tiên, tôi cảm nhận được sự tự tin trọn vẹn. Tôi không còn là cô gái sợ hãi đứng ngoài lằn ranh tình cảm của hắn. Tôi là Từ Ấm, là Trần Phu Nhân, là người hắn chọn để nắm tay đi hết cuộc đời. Khi ánh hoàng hôn buông xuống, chúng tôi đứng trên ban công lễ đường, nhìn ra thành phố đang chìm vào sắc tím. Trần Trạch Ngôn khoác áo vest lên vai tôi, giọng dịu dàng, lạnh không, Tiểu Ấm. Tôi lắc đầu, tựa vào hắn, không lạnh, có cậu ở đây, tớ chẳng sợ gì nữa. Hắn cười, cúi xuống hôn nhẹ lên môi tôi. Nụ hôn ấy nhẹ nhàng nhưng sâu sắc, như lời hứa rằng chúng tôi sẽ mãi thuộc về nhau. Xa xa, ánh trăng bắt đầu ló dạng, nhưng lần này tôi không còn thấy nó xa vời. Bởi vì bên tôi, Trần Trạch Ngôn chính là ánh sáng rực rỡ nhất. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, dưới ánh trăng, lời hứa vẫn vẹn nguyên. Mùa thu đến, mang theo những cơn gió mát lành và hương thơm của lá khô. Tôi ngồi trong xe, tay ôm một chiếc hộp nhỏ đựng bánh quy tự làm, ánh mắt lơ đãng nhìn qua cửa sổ. Những cánh đồng lúa trải dài bên đường lấp lánh dưới ánh nắng vàng, gợi nhớ về những ngày thơ ấu khi tôi và Trần Trạch Ngôn từng chạy nhảy trên con đường làng đầy sỏi đá. Tiểu Ấm, cậu lại mơ mộng gì thế? Trần Trạch Ngôn liếc sang, giọng trêu chọc nhưng ánh mắt dịu dàng như mặt hồ phẳng lặng. Tôi hừ nhẹ, quay sang lườm hắn, tớ đang nghĩ xem có nên cho cậu ăn bánh quy này không? Lỡ cậu chê dở thì sao? Hắn bật cười, một tay cầm vô lăng, tay kia vươn sang nắm lấy tay tôi. Trần Phu Nhân làm gì mà chẳng ngon, tớ ăn hết, không để lại một mẩu vụn. Tôi đỏ mặt, rút tay lại, giả vờ bận rộn chỉnh hộp bánh trên đùi. Hôm nay là cuối tuần và Trần Trạch Ngôn đột nhiên đề nghị đưa tôi về thị trấn nhỏ nơi chúng tôi lớn lên, để thăm lại nơi bắt đầu mọi chuyện. Hắn nói, ánh mắt lấp lánh như đang giấu một bí mật. Tôi đồng ý, dù trong lòng tò mò không biết hắn đang âm mưu gì. Chiếc xe dừng lại trước ngôi nhà cũ của gia đình tôi, mái ngói đỏ đã phai màu theo thời gian, nhưng hàng cây ngọc lan bên sân vẫn tỏa hương ngọt ngào. Tôi bước xuống xe, hít sâu một hơi, cảm giác như vừa trở về tuổi thơ. Trần Trạch Ngôn đứng bên cạnh, tay xách túi đồ, dáng vẻ ung dung nhưng ánh mắt lại như đang tìm kiếm điều gì đó. Cậu định làm gì? Tôi hỏi, nhướng mày nghi ngờ. Đừng bảo là cậu định đào kho báu dưới cây ngọc lan nhé. Hắn cười lớn, kéo tôi đi về phía con đường mòn dẫn ra cánh đồng sau làng. Đi theo tớ, Trần Phu Nhân, có thứ tớ muốn cho cậu xem. Tôi bĩu môi nhưng vẫn bước theo, tay đan chặt vào tay hắn. Con đường mòn phủ đầy cỏ dại, hai bên là những bụi hoa dại tím nhạt rung rinh trong gió. Khi chúng tôi đến một khoảng đất trống bên bờ suối, ánh trăng đã bắt đầu ló dạng, phủ lên mặt nước một lớp ánh bạc lung linh. Tôi dừng lại, ngỡ ngàng trước khung cảnh trước mắt. Một chiếc xích đu gỗ nhỏ được dựng lên, bên cạnh là một bàn gỗ nhỏ với vài ngọn nến và một bó hoa hồng trắng. Trạch Ngôn, này là... Tôi quay sang, giọng nghẹn lại vì xúc động. Hắn mỉm cười, dẫn tôi đến chiếc xích đu, nhẹ nhàng đẩy tôi ngồi xuống. Tiểu Ấm, cậu còn nhớ nơi này không? Hồi nhỏ, chúng ta từng hứa sẽ xây một chiếc xích đu ở đây, để mỗi tối có thể ngồi ngắm trăng. Tôi sững người, ký ức ùa về như một cơn sóng. Hồi ấy, tôi chỉ mới 10 tuổi, ngồi bên bờ suối này, bướng bỉnh tuyên bố rằng sẽ xây một chiếc xích đu để đuổi cậu đi nếu cậu dám bắt nạt tớ. Trần Trạch Ngôn khi đó chỉ cười, hứa rằng sẽ tự tay làm xích đu cho tôi. Tôi đã quên lời hứa ấy, nhưng hắn thì không. Cậu làm cái này khi nào? Tôi hỏi, ánh mắt lấp lánh nhìn hắn. Hắn ngồi xuống bên cạnh, tay khẽ đẩy xích đu khiến nó đung đưa nhẹ nhàng. Tuần trước, khi cậu bận làm bánh quy, tớ nhờ bác Lý ở làng giúp một tay, muốn cho cậu bất ngờ. Tôi cắn môi, cố kìm nước mắt. Cậu đúng là đồ ngốc, ai cần xích đu chứ? Hắn nhướng mày, lấy từ túi áo ra một chiếc hộp nhỏ bọc nhung đỏ. Không cần xích đu, vậy cái này thì sao? Hắn mở hộp, để lộ một chiếc lắc tay bạc tinh xảo, mặt dây chuyền khắc hình một bông hoa mai nhỏ, giống hệt chiếc nhẫn cưới của chúng tôi. Trạch Ngôn, tôi nghẹn ngào, không biết phải nói gì. Hắn cầm tay tôi, nhẹ nhàng đeo chiếc lắc vào cổ tay. Tiểu Ấm, tớ từng hứa sẽ cho cậu cả thế giới, nhưng thế giới của tớ chỉ có cậu. Chiếc lắc này là lời nhắc nhở, rằng dù bao năm trôi qua, tớ vẫn sẽ giữ lời hứa của mình. Tôi nhìn hắn, nước mắt cuối cùng cũng rơi. Tôi lao vào ôm lấy hắn, mặt tựa vào ngực hắn, nghe nhịp tim đều đặn. Cậu đúng là đồ ngốc, tôi lẩm bẩm, giọng run run. Nhưng tớ yêu cậu, yêu cả sự ngốc nghếch này. Hắn cười, ôm chặt tôi, giọng trầm ấm vang lên trong đêm, tớ cũng yêu cậu, Trần Phu Nhân, từ ngày đầu tiên đến mãi mãi sau này. Dưới ánh trăng, chúng tôi ngồi trên xích đu, chia sẻ hộp bánh quy tôi làm, tiếng cười hòa vào tiếng nước chảy róc rách. Tôi tựa đầu vào vai hắn, nhìn bạch nguyệt quang trên bầu trời, lòng tràn đầy hạnh phúc. Những ngày tháng thanh mai trúc mã, những hiểu lầm, những nghi ngờ, tất cả giờ đây chỉ là những viên sỏi nhỏ trên con đường dẫn chúng tôi đến với nhau. Toàn Văn Hoàn. Vậy là câu chuyện tình say đắm sau một đêm say đã khép lại dưới ánh trăng dịu dàng, nơi Từ Ấm và Trần Trạch Ngôn tìm thấy hạnh phúc vẹn tròn của mình. Từ một đêm say rượu đầy hiểu lầm, họ đã cùng nhau viết nên một bản nhạc tình yêu ngọt ngào, bền vững như lời hứa thanh mai trúc mã năm xưa. Các bạn ơi, câu chuyện này có làm trái tim bạn rung động không? Bạn nghĩ sao về hành trình tình yêu của Từ Ấm và Trần Trạch Ngôn?
Hãy để lại cảm nhận của bạn ở phần bình luận nhé. Gina rất mong được đọc những dòng tâm sự của các bạn. Nếu bạn yêu thích câu chuyện này, đừng quên nhấn like, share với hội chị em và subscribe kênh Gina kể chuyện để đón chờ những câu chuyện đêm khuya lãng mạn tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Gina trong chương trình kể chuyện đêm khuya hôm nay. Hãy nghỉ ngơi thật ngon và mơ những giấc mơ đẹp nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong câu chuyện tiếp theo. Chúc ngủ ngon.